Ý, hay còn gọi là nước Cộng hòa Italia, nằm ở trung tâm phía nam châu Âu, với phần lớn lãnh thổ nằm trong vùng biển Địa Trung Hải. Phía bắc nước Ý giáp với đất nước Pháp, Thụy Sĩ, Áo và nước Slovenia. Nước Ý có hai hòn đảo lớn là Sicily, Sardinia, và nước Ý có tổng diện tích hơn 300.000 km vuông với hơn 60 triệu dân, khiến nó trở thành một quốc gia lớn thứ 23 trên thế giới. Thủ đô của nước Ý là Rome. Rome là một thành phố cổ đại, là một trong những thành phố quan trọng nhất của châu Âu, và nó được mệnh danh là một trong những trung tâm đế chế của La Mã. Rome là nơi có nhiều di tích lịch sử nổi tiếng, bao gồm Colosseum, Roman Forum và Pantheon. Và Rome cũng là một cái nôi của Công giáo La Mã, hay còn gọi là Thiên Chúa giáo ngày nay. Và nước Ý có nhiều di sản văn hóa thế giới nhất hơn bất kỳ quốc gia nào trên thế giới. Trong đó có các thành phố lừng danh, mỗi thành phố đều mang một vẻ đẹp riêng và những giá trị văn hóa khác nhau. Một thành phố Venice lãng mạn với nhiều những con kênh đào chằng chịt. Thành phố Florence được xem là một trung tâm văn hóa, nghệ thuật lâu đời nhất trên thế giới. Thành phố Milan, một thành phố trung tâm thời trang mang tầm vóc quốc tế nổi tiếng trên thế giới. Vùng phía bắc nước Ý nối liền nước Áo, có những dãy núi cao chập trùng tuyệt đẹp với những dòng sông, những ao hồ trông văng vắt, xen kẽ với những tòa nhà nhiều màu sắc, tạo nên một khung cảnh đầy nên thơ và thi vị. Những cung đường lãng mạn vào mùa thu cũng hấp dẫn du khách trên chuyến hành trình. Kính mời quý vị hãy cùng đoàn chúng tôi khám phá nước Ý, hay còn gọi là Italia, một đất nước của tình yêu, ẩm thực và nghệ thuật. Và điểm đến đầu tiên đó chính là Rome, thủ đô của nước Ý. Vào thời cổ đại, đây từng là nơi trung tâm của đế chế La Mã, và vùng đất này có vô số những công trình kiến trúc vĩ đại và vô cùng quan trọng và mang những dấu ấn đặc biệt của đế chế La Mã. Và hàng năm đã thu hút hàng triệu tín đồ đến từ khắp mọi nơi trên đất nước về đây hành hương cũng như tham quan thành phố Rome. Và người Ý thường có câu nói All roads lead to Rome, mỗi con đường đều đến La Mã. Dưới thời đế chế hùng mạnh của thời La Mã cổ đại, đội quân La Mã hùng mạnh đã chinh phục từ châu Âu đến châu Á. Cho dù bạn có đi đến tận trời cuối đất thì nơi đó cũng đều thuộc là vùng đất của La Mã. Cho nên mới có câu nói mọi con đường đều đến La Mã. Và đây là đấu trường Colosseum. Chắc hẳn các bạn đã từng xem qua các bộ phim về các trận chiến đẫm máu lấy bối cảnh thời kỳ La Mã, như Võ sĩ giác đấu hay series Spartacus, máu và cát. Quý vị có thể hình dung được sự khắc nghiệt của các trận đấu chết người này. Colosseum là di tích lịch sử vĩ đại nhất và hào hùng nhất của người La Mã còn sót lại cho đến ngày nay. Và được xem là một trong những kỳ quan cổ đại mà còn sót lại khá là nguyên vẹn cho tới ngày hôm nay. Đấu trường Colosseum được xây dựng vào thế kỷ thứ nhất sau công nguyên, dưới thời trị vì của hoàng đế Vespasian. Đấu trường được xây dựng bằng đá và bê tông, có sức chứa lên tới 80.000 người. Và đấu trường được sử dụng để tổ chức các trận đấu giữa các võ sĩ giác đấu, các cuộc săn thú. Và đây cũng là nơi các tín đồ Thiên Chúa giáo hàng trăm ngàn người đã bị giết chết trong các cuộc thanh trừng người Thiên Chúa giáo của người La Mã.
trải qua quá trình lịch sử hàng ngàn năm bị tàn phá, và ngày nay đây là những gì còn sót lại của đấu trường La Mã. Hàng năm, nó thu hút hàng triệu du khách từ khắp nơi trên thế giới, và đây trở thành một trong những điểm chính của khách du lịch khi đến thăm thành phố Rome. Bên trong đấu trường, một phần nền đã được phục hồi cho du khách tham quan để du khách có thể cảm nhận sàn đấu hoành tráng như thế nào vào 2.000 năm trước. Bên dưới Colosseum là một mạng lưới các lối đi ngầm. Chúng được sử dụng để di chuyển các loại thú như hổ hay sư tử, và các đấu sĩ đến sàn đấu để tranh tài, mà hầu hết các cuộc đấu này đều được diễn ra cho đến chết trong tiếng hò hét cổ vũ của hàng chục ngàn khán giả. Công trình kiến trúc này còn thể hiện bậc thầy trong vấn đề kiến trúc của người cổ đại. Họ đã thiết kế những lối đi có thể để hơn 80.000 khán giả có thể thoát ra chỉ trong vòng 5 phút. Cách đó, chỉ khoảng vài bước chân là một quảng trường cổ đại La Mã, và trước quảng trường là một hải hoàng môn. Nơi này từng diễn ra các buổi diễu hành của các đội quân La Mã khi chiến thắng trở về. Các vị hoàng đế sẽ dẫn quân của mình đi ngang qua cổng hải hoàng môn này. Quảng trường này từng là nơi cực kỳ phồn thịnh của thời đế chế La Mã. Sau hàng ngàn năm, bây giờ nó chỉ còn lại một đống đổ nát hoàn toàn. Đứng trên đồi Palestine là một trong những phần cổ xưa nhất còn sót lại của Rome. Từ trên cao, bạn có thể ngắm nhìn toàn bộ khu di tích của quảng trường La Mã. Và cũng tại nơi đây, Mussolini đã từng đọc bài diễn văn khai chiến trong cuộc chiến đệ nhị thế chiến. Kiệt tác đài phun nước Trevi. Đây là một trong những đài phun nước nổi tiếng nhất thế giới và là một trong những điểm tham quan được ghé thăm nhiều nhất ở Rome. Và đài phun nước này được xây dựng vào thế kỷ thứ 18. Nó được lấy cảm hứng từ thần thoại Hy Lạp. Ở chính giữa là vị thần biển Neptune, đứng trên một cỗ xe được làm bằng sóng mà được kéo bởi 2 con hải mã và được điều khiển bởi 2 vị thần, thân người, mình cá. Đây là một công trình điêu khắc vĩ đại với các bức tượng đều điêu khắc tỉ mỉ từ đá cẩm thạch trắng, nhìn nó sống động như thật. Theo truyền thuyết, nếu bạn ném một đồng xu qua vai vào đài phun nước thì bạn sẽ quay lại Rome vào một ngày nào đó. Còn nếu bạn ném 2 đồng xu thì bạn sẽ tìm được tình yêu của mình. Còn nếu bạn ném 3 đồng xu thì có thể bạn sẽ có một đám cưới. Cách đó không xa có một quảng trường nổi tiếng khác gọi là quảng trường Tây Ban Nha. Và nổi bật nhất ở đây gọi là bậc thang Tây Ban Nha. Đây là một trong những điểm thu hút du lịch. Nó sẽ khiến du khách hồi hộp khi phải leo đến hơn 135 bậc thang. Bậc thang này được xây dựng từ năm 1723. Bậc thang là một điểm thu hút khách du lịch vào ban ngày lẫn ban đêm. Nếu quý vị đến đây vào tháng 5, bậc thang được trang trí bằng những hoa đỗ quyên điểm tô màu hồng tuyệt đẹp. Du khách có thể đi dạo dọc theo các bậc thang, chụp ảnh, ngắm nhìn kiến trúc tuyệt đẹp. Vào ban đêm, các bậc thang được thắp sáng và trở thành một điểm lãng mạn để hẹn hò. Một điều thú vị, ngay trước bậc thang có một đài phun nước, mà điều đặc biệt là nguồn nước này tinh khiết, được xây dựng bởi người La Mã có từ hàng ngàn năm trước đó, và nước sạch đến nỗi du khách có thể uống thoải mái. Quảng trường Navona là một điểm thú vị khác mà quý vị cũng không nên bỏ qua khi du lịch đến Rome. Nơi đây có rất nhiều đài phun nước tuyệt đẹp, và điều đặc biệt có một đài phun nước rất ấn tượng với những bức tượng điêu khắc đặc biệt sống động có tên là đài phun nước Fiume. Dưới sự tài ba của kiến trúc sư Gian,
Và đài phun nước được bao quanh bởi 4 tượng thần đại diện cho các con sông lớn ở châu Âu như sông Nile, sông Danube, sông Tiber và sông Amazon. Đền Pantheon, nơi đền thờ các vị thần của thời đế chế La Mã. Đây được xem là một trong những công trình cổ còn nguyên vẹn nhất cho đến thời điểm hiện tại. Sau lưng mình đây là một cái đền Pantheon ha. Đây là cái ngôi đền mà của thời La Mã cổ đại. Đây là một đại diện cho cái nền kiến trúc bậc thầy của đây là một trong những đỉnh cao nhất về xây dựng. Và đây là dùng những cái ánh sáng của cây cột đã che khuất tầm nhìn bên trong ha. Tuy giống như là một cái tòa nhà bí ẩn gì đó, là vào trong chúng ta sẽ có giật mình. Chúng ta sẽ thấy là chúng ta mới thấy được là cái sự hoành tráng ở bên trong. Bây giờ mình sẽ đi vào bên trong. Khoáng Mỹ họ sử dụng những cái kiến trúc này để làm cái sàn giao dịch đó. Đền Pantheon được xây dựng vào đầu thế kỷ sau công nguyên. Mái vòm có đường kính 43 m và cao 43 m. Và ngôi đền này được sử dụng làm nhà thờ từ thế kỷ thứ 7 sau công nguyên. Và hiện nay nó là một bảo tàng và là một trong những địa điểm du lịch nổi tiếng nhất ở Rome. Trong này các bạn sẽ thấy là cái độ lớn của cái tòa nhà rất là khủng khiếp ha. Với hơn 1.500 mét vuông thì cái bên trong được xây thành hình tròn, và với cái mái vòm như thế này, không to lớn như thế này, đại diện cho những cái kỹ thuật xây dựng đỉnh cao của thời La Mã. Và cái đỉnh cao này nó duy trì cho đến thế kỷ thứ 2, tận 20 thế kỷ sau, có nghĩa là khoảng sau thế kỷ 19, tức là từ khoảng thế kỷ 20 trở đi, thì con người mới có đủ năng lực là xây thêm những cái công trình tương tự như vậy hoặc lớn hơn. Các bạn thấy là kỹ thuật xây dựng thời đó có kinh khủng không? Một cái thiết kế ánh sáng rất là thông minh, đó là lấy ánh sáng từ trên ép một cái lỗ xuống, cái ánh sáng chiếu xuống nó cũng không quá sáng mà có thể nó tỏa ánh sáng, nó lan tỏa ở xung quanh. Các bạn thấy là hầu như sáng hết toàn bộ cái không gian này và không cần phải đứt nhiều cửa sổ. Đây là quảng trường và vương cung thánh đường Thánh Peter, tiếng Việt hay còn gọi là Thánh Phêrô. Tổ hợp quảng trường và vương cung thánh đường Thánh Peter là một địa danh quan trọng về mặt tôn giáo và văn hóa. Nó là biểu tượng của giáo hội Công giáo và nơi thu hút hàng triệu du khách khắp nơi trên thế giới mỗi năm. Tổ hợp công trình xây dựng này và được xây dựng vào thế kỷ thứ 16. Quảng trường có thể chứa tới hơn 300.000 người và nơi tổ chức các sự kiện tôn giáo lớn của giáo hội Công giáo, chẳng hạn như các buổi lễ thánh lễ của giáo hoàng. Hai bên của quảng trường là những cây cột tạo nên một hình dáng như một bàn tay dang rộng đón các tín đồ khắp nơi về hành hương. Trọng tâm của tổ hợp này là vương cung thánh đường Thánh Peter, với kiến trúc mái vòm cổ xưa to lớn theo phong cách Gothic và cao nổi bật vươn lên đến tận chân trời ở thành Rome, đứng sừng sững đầy uy nghi và lộng lẫy. Tòa vương cung thánh đường này được xây dựng dựa trên vị trí nơi chôn cất của Thánh Peter, hay còn gọi là vị đức giáo hoàng đầu tiên của Công giáo. Và quảng trường trước tòa thánh có chiều rộng là 240 m, và tòa vương cung thánh đường được bao quanh bởi 284 cột trụ, đã tạo nên một hành lang cực kỳ to lớn và hoành tráng. Và vương cung thánh đường Thánh Peter được xem là một biểu tượng của tòa thánh Vatican, đầy uy nghi và lộng lẫy,
Vatican là đất nước nhỏ nhất trên thế giới, nhưng lại có ảnh hưởng vô cùng to lớn đến hàng nghìn năm và được xem là thánh địa của người Công giáo. Và người đứng đầu của Công giáo được gọi là Đức Giáo Hoàng và được xem là một vị lãnh tụ tinh thần của hàng tỷ giáo dân trên thế giới. Có thể ví Ngài như là một vị vua không ngai quyền lực nhất thế giới. Tâm của quảng trường là một cây cột đá thời cổ đại Ai Cập. Và đây là một trong những công trình cổ nhất tại nơi đây và đã được đem về tại tòa thánh Vatican này. Và nó được đặt ở giữa tâm quảng trường như một chiếc đồng hồ chỉ thời gian. Những bức tượng nhỏ trên nóc nhà là hơn 130 vị thánh. Họ đều là những người có đóng góp to lớn cho sự phát triển của Thiên Chúa giáo. Bên trong vương cung thánh đường là một tổ hợp những tác phẩm nghệ thuật, là sự kết tinh về nghệ thuật điêu khắc, hội họa, công trình kiến trúc và kỹ thuật xây dựng. Cũng như sự vĩ đại của công trình đồ sộ này, xây dựng trong suốt hơn 100 năm, đã huy động rất nhiều nhân lực và tiền của, và cả những bậc nghệ sĩ đầy tên tuổi và tài năng trong giới tinh hoa. Mỗi bức tường, nền nhà, cây cột đều là cả một kiệt tác của nhân loại. Với sự thiết kế bậc thầy trong kiến trúc, những tia nắng chiếu qua khung cửa sổ, hòa quyện vào kiến trúc bên trong được chạm trổ cực kỳ lộng lẫy, tạo nên một khung cảnh bên trong nhà thờ đầy trang nghiêm và thần thánh. Việc xây dựng nhà thờ với sự góp mặt nhiều nghệ sĩ nổi tiếng như Michelangelo, Bernini, Raphael và tòa vương cung thánh đường này được đánh giá là một trong những nhà thờ đẹp nhất trên thế giới. Là một điểm đến không thể bỏ qua đối với bất kỳ du khách nào khi đến Rome. Và đây là một tuyệt tác của nghệ sĩ danh họa nhà điêu khắc nổi tiếng Michelangelo. Bức tượng này có tên là Đức Mẹ Sầu Bi, là hình ảnh của Đức Mẹ Maria ôm Đức Chúa Giêsu sau khi Ngài bị tử hình trên thập giá. Và quý vị cũng đừng quên lên nóc nhà của tòa thánh để ngắm nhìn thành phố Rome từ trên cao. Và bên cạnh của vương cung thánh đường cũng có một bảo tàng rất là nổi tiếng, gọi là bảo tàng Vatican. Ở đây có rất nhiều tác phẩm hội họa và điêu khắc của rất nhiều nghệ sĩ nổi tiếng như Michelangelo, Bernini và hàng ngàn những nghệ sĩ khác đã tham gia vào quá trình này. Và nơi đây còn bảo tồn rất nhiều những tác phẩm nghệ thuật cũng như là các bức tượng có từ thời La Mã cổ đại và được lưu trữ cho đến giờ. Và hàng ngàn các bức tranh, các hiện vật giúp quý vị có thể hiểu hơn nền văn hóa của thời văn hóa cổ đại, từ Trung Đông đến châu Âu, đến tận châu Phi và Ai Cập. Và quý vị cũng nên lưu ý vào dịp hè có rất đông du khách vào tham quan nơi đây. Và điểm tham quan nổi tiếng nhất của bảo tàng này chính là nhà nguyện Sistine. Đây là một trong những địa điểm du lịch nổi tiếng nhất thế giới và là nơi diễn ra các cuộc bầu cử giáo hoàng. Nhà nguyện Sistine nổi tiếng với trần nhà được vẽ bởi Michelangelo và nó được đánh giá là một trong những tác phẩm nghệ thuật vĩ đại nhất trên thế giới. Tác phẩm mô tả những cảnh trong Kinh Thánh bao gồm sự sáng tạo, sự sa ngã của Adam và Eva vào ngày tận thế. Và quý vị cũng đừng quên ngắm cây cầu hình xoắn ốc tuyệt đẹp này. Đây cũng là một trong những kỳ tác. Cách đó không xa, một địa điểm quý vị cũng nên ghé, đó chính là cây cầu Thiên Thần, bắc ngang dòng sông Tiber, rất thơ mộng. Đứng trên cầu ngắm cảnh nghỉ ngơi sau một thời gian dài tham quan, nghe anh vài nghệ sĩ đường phố biểu diễn và ngắm nhìn tòa lâu đài phía xa xa. Và quang cảnh dưới lòng sông cũng tuyệt đẹp.
Người vô hình, các bạn có thấy là khuôn mặt họ vô hình không? Nếu các bạn nào xem bộ phim Người vô hình thì sẽ biết nhân vật này ha. Hello các bạn, chỗ mình đang đứng là cái lâu đài thiên thần. Hồi xưa là được dù hoàng đế La Mã xây để làm ngôi lăng mộ cho mình, nhưng sau này được bên giáo hoàng thì sử dụng làm pháo đài cho mình, lâu đài cho mình, và bây giờ thì nó trở thành viện bảo tàng. Địa điểm tiếp theo, mời quý vị hãy cùng đoàn chúng tôi ghé thăm một thành phố nổi tiếng nằm ở phía bắc nước Ý. Thành phố này được xây dựng trên một mạng lưới kênh đào và có hơn 100 hòn đảo. Nó được mệnh danh là thành phố du lịch, thành phố của tình yêu nổi tiếng nhất trên thế giới. Đó chính là thành phố Venice. Đến với Venice, một thành phố lãng mạn và được bao quanh bởi hàng trăm mạng lưới con kênh đào. Việc di chuyển ở thành phố này chủ yếu là bằng đường thủy, và vẻ đẹp của thành phố này chính là những công trình kiến trúc có hàng ngàn năm tuổi và những cây cầu cổ bắc ngang chằng chịt theo các con kênh. Và điều thú vị khi tới thành phố Venice lãng mạn này, quý vị sẽ được chiêm ngưỡng những công trình kiến trúc nổi tiếng và rất nhiều những đền đài, những nhà thờ nằm rải rác hầu hết trong thành phố này. Một trong những phương tiện tham quan thành phố nổi tiếng này đó chính là những con thuyền gondola. Đây là một trong những con thuyền rất là đặc trưng ở thành phố Venice. Địa điểm tiếp theo mà đoàn chúng tôi ghé thăm chính là quảng trường San Marco. Là một trong những quảng trường đẹp nhất và nổi tiếng nhất thế giới. Nó nằm ở trung tâm thành phố Venice và quảng trường được bao quanh bởi các tòa nhà lịch sử quan trọng, bao gồm nhà thờ Thánh Mark, bảo tàng Corer, lâu đài Doge và tháp đồng hồ nổi tiếng. Quảng trường Marco được xây dựng vào thế kỷ thứ 9 và đã được mở rộng nhiều lần trong suốt lịch sử hình thành. Quảng trường là một địa điểm quan trọng đối với người dân Venice, là một trong những điểm thu hút khách du lịch nổi tiếng. Hàng năm, quảng trường đón hàng triệu du lịch khách đến tham quan. Và ngay tại khu quảng trường này có một tháp đồng hồ rất là nổi tiếng. Nó được xây dựng vào thế kỷ thứ 15 và nó cao gần 30 mét. Cấu trúc của tháp là sự kết hợp nhiều phong cách kiến trúc, bao gồm kiến trúc Byzantine và kiến trúc Gothic. Và mặt đồng hồ thì bên trong hiển thị thời gian của thành phố Venice, và bên ngoài thì đồng hồ thể hiện vị trí của các mặt trời và các hành tinh. Ở kim phúc thì có hình mặt trời, thì kim giờ có hai màu thể hiện ngày và đêm. Và trên nóc có hai tượng gác chuông, cứ mỗi giờ trôi qua thì họ sẽ gõ búa lên cái chuông để báo hiệu một giờ đã trôi qua. Ngay chính giữa tâm điểm của quảng trường San Marco là một tòa tháp chuông nằm giữa quảng trường. Nó đã được xây dựng vào thế kỷ thứ 12, là một trong những tòa tháp chuông nổi tiếng nhất trên thế giới. Tháp chuông cao khoảng 98,6 mét và trên nóc của tòa tháp chuông là một tượng đồng tuyệt đẹp có tên gọi là Tổng lãnh thiên thần Raphael. Và tháp chuông có một lịch sử lâu dài và đã bị phá hủy và được xây dựng lại nhiều lần. Và cũng ngay tại quảng trường San Marco có một nhà thờ Công giáo La Mã có tên gọi là San Mark. Đây là một trong những nhà thờ nổi tiếng nhất ở Ý. Nó được xây dựng vào thế kỷ 11 và 12 theo phong cách kiến trúc Byzantine. Nhà thờ có một thiết kế độc đáo với mái mồm và tường
được trang trí bằng những bức tranh khảm vàng lộng lẫy. Điều đặc biệt ở ngôi nhà thờ này là trên nóc nhà có 4 bức tượng con ngựa cổ, là tâm điểm trong những điểm thu hút khách du lịch nổi tiếng nhất ở Venice. 4 con ngựa này được làm bằng đồng và nó có từ thời cổ đại và đến nay đã hơn 2.000 năm tuổi. Chúng được tìm thấy ở Đông La Mã vào thế kỷ thứ 13, là thành phố Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ ngày nay, và nó được đưa đến Venice và được đặt trên nóc nhà thờ này. Nhưng nó đã bị tháo xuống vào năm 1797 bởi quân đội của Hoàng đế Pháp Napoleon và được đưa về Paris, Pháp. Nhưng mãi đến năm 1815 và nó đã được trao trả lại về cho Venice. Điều đặc biệt ở quảng trường San Marco này có rất nhiều bồ câu. Quý vị nên chuẩn bị đồ ăn cho bồ câu ăn và có thể chụp ra những tấm hình cực kỳ ấn tượng ở khu quảng trường này. Và phía bên hông nhà thờ là dinh tổng trấn, là một trong những tòa nhà đẹp nhất và nổi tiếng nhất ở Venice. Và nó được xây dựng vào thế kỷ thứ 9, là nơi của các tổng trấn của Cộng hòa Venice từ thế kỷ thứ 10 đến năm 1797. Và bây giờ thì đoàn chúng tôi tiếp tục đi vòng ra sau của dinh tổng trấn. Nơi đây có một cây cầu bắc ngang một con kênh nhỏ được gọi là cầu than thở. Và cây cầu này là nối liền dinh tổng trấn với cái căn nhà tù ngay trước mặt quý vị. Nó là một trong những cây cầu nổi danh nhất ở Venice. Sở dĩ nó nổi tiếng là có tương truyền một câu chuyện ở địa phương, là những người tù khi đi qua lối đi kín mít vào nhà tù đã phát ra một tiếng thở dài khi nhìn thấy ánh mặt trời lần cuối qua những ô cửa sổ nhỏ trên cầu. Ngoài ra cũng có một câu chuyện khá tình tứ hơn. Người ta lại cho rằng nếu cặp đôi ngồi trên con thuyền gondola và hôn nhau khi con thuyền này đi ngang qua dưới chân cầu vào buổi hoàng hôn, tình yêu của họ sẽ trở nên vĩnh cửu. Nhưng chẳng biết câu chuyện này có thật hay không. Nhưng ngày nay cái cầu này rất là nổi tiếng. Và quý vị có thể thấy rất nhiều những cặp tình nhân đang thuê những chiếc thuyền gondola để đi ngang qua cây cầu than thở này để mong có một tình yêu vĩnh cửu. Nhà thờ Đức Mẹ Maria được xây dựng vào thế kỷ thứ 17 theo phong cách Baroque, là một trong những nhà thờ đẹp nhất được xây dựng để kỷ niệm sự kết thúc của một trận đại dịch hạch ở Venice vào năm 1630. Nhà thờ có một mặt tiền bát giác và một mái vòm lớn. Nội thất nhà thờ được trang trí lộng lẫy với các tác phẩm nghệ thuật của rất nhiều các nghệ sĩ nổi tiếng và nó được xây dựng trong hơn 50 năm. Hiện tại thì bọn mình đang ở trên đảo Burano. Quý vị và các bạn cũng thấy là có rất nhiều du khách đang đổ về đây. Và điều gì một hòn đảo nhỏ này lại có đặc biệt hấp dẫn đến du khách như vậy? Và đó chính là đây,
Điều đặc biệt ở nơi đây là những ngôi nhà được chủ nhân của họ sơn nhiều màu sắc khác nhau, mỗi nhà một vẻ, đã tạo nên một cảnh tượng vô cùng tươi đẹp và sống động. Thoạt nhìn, những màu sắc này có vẻ lộn xộn, nhưng không, thực chất là những màu sắc này được chọn lựa một cách cẩn thận để tạo ra sự hài hòa và cân bằng. Chính là cây cầu cổ Rialto. Đây là cây cầu vòm bằng đá bắc ngang qua Grand Canal, Venice, Ý. Đó là một trong những cây cầu nổi tiếng nhất và được chụp ảnh nhiều nhất ở Venice. Cầu được xây dựng vào thế kỷ thứ 16 bởi kiến trúc sư Antoni de Ponte, và chất liệu của cây cầu này được sàn bằng đá vôi trắng. Nó là một trong những địa điểm tham quan nổi tiếng nhất ở nơi đây. Hàng triệu du khách đến đây mỗi năm để đi bộ qua cầu, và ngày nay nó đã trở thành một biểu tượng của Venice, và nó đã được xuất hiện trong rất nhiều bộ phim và chương trình truyền hình nổi tiếng. Nếu mà các bạn đến đây thì nhất định phải ghé những cái này. Đây là cái cầu rất là thú vị, rất là đẹp. Cái cầu Rialto này rất là nhộn nhịp á, có rất nhiều quán ăn, quán kem, các bạn nên thử kem ở đây cũng rất là ngon. Và có những cái pizza rất là lớn ha, có rất là to bằng cái mâm cơm nhà mình. Mặt trời dần dần lặn xuống biển, nhuộm bầu trời một màu đỏ cam rực rỡ. Những tòa nhà cổ kính của thành phố phản chiếu trong xanh, tạo nên một khung cảnh lãng mạn và thơ mộng. Chúng tôi quay trở lại quảng trường Marco để khám phá vẻ đẹp bí ẩn của thành phố Venice vào ban đêm, cũng như để trải nghiệm khung cảnh lãng mạn nổi tiếng dành cho các cặp tình nhân. Mời quý vị hãy cùng ghé thăm thành phố Florence. Là một thành phố tuyệt đẹp ở miền Trung nước Ý, được mệnh danh là cái nôi của thời phục hưng. Thành phố này có một lịch sử lâu đời và phong phú, là nơi sinh ra nhiều nhà nghệ thuật, nhà văn, nhà khoa học và nhà triết học nổi tiếng như là Michelangelo, Leonardo da Vinci, Galileo, Dante. Florence cũng là một thành phố có nhiều di tích lịch sử và nghệ thuật quan trọng, và có rất nhiều những công trình đã tồn tại hơn hàng 600-700 năm. Và thành phố này đã thu hút hàng triệu du khách mỗi năm. Tháp nghiêng Pisa là một trong những kỳ quan kiến trúc nổi tiếng nhất trên thế giới. Nó được xây dựng từ năm 1173 đến năm 1372. Theo thiết kế ban đầu, nó là một tháp chuông thẳng đứng, nhưng mà nó đã bắt đầu nghiêng trong quá trình xây dựng.
Tháp nghiêng Pisa cao 56,7 m và nghiêng ở 3 độ 99. Nguyên nhân sự nghiêng này cho rằng nền móng của tháp không đủ cứng và được xây trên đất mềm, cho nên tháp đã nghiêng dần đi. Và chính phủ Ý đã cho gia cố lại tháp này và quyết định giữ độ nguyên của nó. Và ngày nay nó trở thành một kỳ quan kiến trúc độc đáo và là một trong những địa điểm du lịch nổi tiếng nhất trên thế giới. Nó còn là một biểu tượng của thành phố Pisa và của nước Ý, và nó được xếp một trong 7 kỳ quan hiện đại của thế giới. Đồng thời, nó được UNESCO công nhận là di sản của thế giới. Công trình này bao gồm một cụm bao gồm tháp nghiêng, nhà thờ Pisa, nhà rửa tội Thánh Gioan, là một tập hợp những công trình được xếp vào di tích lịch sử quốc gia. Nhưng hầu hết những du khách tham quan, họ chỉ tập trung chú ý vào tháp nghiêng Pisa, và hầu như hai công trình kia rất ít được nhắc đến. Quý vị đến thành phố Florence, quý vị cũng đừng quên dạo một vòng quanh thành phố. Tại đây có rất nhiều những nghệ sĩ đường phố, họ biểu diễn các hoạt động nghệ thuật không kém gì các nghệ sĩ tài ba. Một địa điểm khác mà quý vị cũng nên ghé thăm đó chính là bức tượng David. Một bức tượng bằng đá cẩm thạch, là một kiệt tác của Michelangelo. Nó được hoàn thành vào đầu thế kỷ thứ 15. Nó có chiều cao 5,5 m. Bức tượng David mô tả một nhân vật trong Kinh Thánh đã đánh bại Goliath, một người khổng lồ, và bức tượng David nó nổi tiếng đến nỗi trong giới phương Tây, nó được xem là một trong những tác phẩm điêu khắc vĩ đại nhất của thời Phục Hưng. Nó được ca ngợi về vẻ đẹp, sự cân đối và biểu cảm. Ngoài ra, bức tượng David là một trong những tác phẩm nghệ thuật được yêu thích nhất thế giới, thì xung quanh cũng trưng bày rất nhiều những tác phẩm của các nghệ sĩ khác, và hầu hết những tác phẩm này đều mang một vẻ sống động như người thật. Địa điểm tiếp theo chính là nhà thờ chính tòa Florence, hay còn gọi là Santa Maria del Fiore. Đây là một nhà thờ lớn nhất ở Florence, là một trong những nhà thờ lớn nhất nước Ý. Nhà thờ được xây dựng từ năm 1296 đến năm 1436 và phải mất hơn 140 năm để hoàn thành. Nhà thờ có một mái vòm lớn. Mái vòm của nhà thờ có đường kính 45 m, được xem là một trong những nhà thờ có mái vòm bằng gạch lớn nhất thế giới. Nhìn từ bên ngoài, nhà thờ có một hình dáng khổng lồ vĩ đại. Nhà thờ có chiều dài hơn 153 m và rộng đến 38 m, và chiều cao lên đến 114 m. Và bên cạnh nhà thờ đó là một tháp chuông cao đến 84 m. Nhà thờ được xây dựng theo phong cách Gothic và có mặt tiền được trang trí bằng các tác phẩm điêu khắc của rất nhiều những nghệ sĩ nổi tiếng, bao gồm như Donatello, Ghiberti, Luca. Nhà thờ chính tòa là một trong những địa điểm du lịch nổi tiếng nhất ở Florence. Hàng triệu du khách ghé thăm để chiêm ngưỡng công trình kiến trúc đồ sộ to lớn của nó. Nhìn từ xa, mái vòm cao chót vót nổi bật giữa trời, thể hiện sự uy nghi và tráng lệ giữa thành phố Florence. Và đây là một con lợn rừng may mắn trong lòng thành phố Florence. Nếu du khách xoa lên mõm của nó thì sẽ gặp rất nhiều điều may mắn đến với quý vị. Truyền thuyết trên đã thu hút rất nhiều khách du lịch đến trải nghiệm. Một địa điểm quý vị không nên bỏ qua đó chính là quảng trường Pisa Michelangelo.
Quảng trường Pisa Michelangelo nằm trên một khu đồi cao ở phía nam của thành phố Florence, cách mặt biển 100 mét. Đây là vị trí cực kỳ đẹp để ngắm cảnh. Từ quảng trường, bạn có thể chiêm ngưỡng toàn bộ quang cảnh thành phố, ban ngày cũng như ban đêm đều rất là đẹp. Và đây là cầu Ponte Vecchio. Nhìn từ xa, bạn có thể nhận biết được Ponte Vecchio là một cây cầu thật sự, vì nó không có thành cầu, cũng không có xe chạy qua. Chỉ có hai dãy nhà cổ vắt ngang qua sông Arno. Khởi điểm ban đầu, cây cầu được kiến thiết bằng gỗ. Sau một trận lũ lịch sử diễn ra, cây cầu mới được xây dựng lại bằng đá, và phần khung vòm đá của cầu có lịch sử lâu đời bậc nhất ở châu Âu. Khi lên cầu, quý vị sẽ phải trầm trồ kinh ngạc khi hai bên là một hệ thống các cửa hàng xinh xắn nhộn nhịp từ các thương nhân lớn nhỏ khác nhau. Cầu mang đến một góc nhìn tuyệt đẹp về sông Arno, toàn cảnh thành phố, đặc biệt vào lúc hoàng hôn khi ánh nắng mặt trời mềm mại tạo ra một bức tranh tuyệt vời. Và đây là thành phố Milan. Nhắc đến Milan, mọi người đều có thể liên tưởng tới những nhãn hiệu thời trang như những đội quân La Mã ngày xưa chinh phục khắp ngõ ngách khắp nơi trên thế giới. Những thương hiệu nổi tiếng như Gucci, Prada, Armani đã trở thành một trong những món đồ không thể thiếu của giới nhà giàu, và đồng thời cũng thể hiện đẳng cấp của mình. Milan là một trong những thành phố trung tâm thời trang nổi tiếng trên thế giới, và các sự kiện thời trang, các tuần lễ thời trang, những buổi biểu diễn mang tầm cỡ quốc tế quan trọng nhất thế giới đều diễn ra ở nơi đây. Nếu quý vị ưa thích mua sắm thì một địa điểm không thể bỏ qua, đó chính là trung tâm mua sắm cao cấp Galleria Vittorio Emanuele. Đây là một địa điểm không thể bỏ qua cho các chị em mê shopping. Được xây dựng vào thế kỷ thứ 19 và là một trong những trung tâm mua sắm lâu đời nhất ở châu Âu. Trung tâm thời trang này được đặt tên theo vị vua đầu tiên của Vương quốc Ý thống nhất. Trung tâm mua sắm có hình chữ nhật và được bao phủ bởi một mái vòm bằng kính và thép. Nó có 2 tầng và có hơn 100 cửa hàng, bao gồm các cửa hàng của các thương hiệu cao cấp như Gucci, Prada, Louis Vuitton. Khu trung tâm này là một địa điểm mua sắm phổ biến ở Milan, là một trong những địa điểm tham quan du lịch nổi tiếng nhất ở thành phố. Nó được biết đến với kiến trúc đẹp, sang trọng, cũng như các cửa hàng cao cấp, và có giá từ hàng nghìn đến hàng chục ngàn đô la cho một cái túi xách. Một trong những điểm nổi bật của khu trung tâm mua sắm này là sàn đá cẩm thạch. Sàn được trang trí với các bức tranh khảm mô tả các biểu tượng của thành phố Milan, bao gồm con bò đực Turin. Truyền thuyết kể rằng nếu bạn xoay quanh 3 vòng trên bụng của con bò đực, bạn sẽ gặp may mắn trong tình yêu. Cách đó không xa, chỉ vài bước chân, có một công trình cũng cực kỳ vĩ đại. Đó chính là nhà thờ chính tà Milan, tiếng Ý là Duomo di Milano. Nhìn từ xa, nhà thờ chính tòa Milan trông như một cung điện lộng lẫy, sừng sững đầy uy nghi, với những tháp chuông cao chót vót đâm thẳng lên tận chân trời. Kiến trúc của nhà thờ kết hợp nhiều phong cách khác nhau, từ Gothic đến Neo-Gothic, tạo nên một vẻ đẹp hoàn hảo và khác biệt so với những nhà thờ khác. Nó được xây dựng vào năm 1386 và mất hơn 500 năm để hoàn thành. Nhà thờ là một trong những nhà thờ lớn nhất và đẹp nhất ở châu Âu và là một biểu tượng của thành phố Milan. Các tháp chuông của nhà thờ cao chót vót và tháp chuông cao nhất
có chiều cao đến tận 108 mét và có thể nhìn thấy từ khắp thành phố. Và mặt tiền nhà thờ được xây dựng theo phong cách Gothic và được trang trí bằng hàng ngàn những tác phẩm điêu khắc. Nhà thờ được xếp là lớn thứ tư ở châu Âu và nó có đến hơn 3.400 tác phẩm điêu khắc. Nhiều trong số đó là tác phẩm của các nghệ sĩ nổi tiếng như Giovanni, và nó thu hút đến hơn 3 triệu du khách mỗi năm. Cùng với nhà thờ Chánh tà Milano, lâu đài Forzesco được xem là một trong những địa điểm du lịch biểu tượng của Milan. Đây là địa điểm lý tưởng để tìm hiểu về lịch sử Milan từ thời Trung Cổ cho đến thời hiện đại. Nơi đây cũng lưu giữ rất nhiều tác phẩm nghệ thuật, kỹ thuật, kiến trúc nổi tiếng của Ý. Nổi tiếng nhất là Codex Chivusianus, là bản thảo bí ẩn nhất của Leonardo da Vinci. Lâu đài đặc biệt với kiến trúc vừa cổ điển vừa hiện đại là sự kết hợp hài hòa giữa các phong cách nghệ thuật khác nhau, từ cổng chào mang vẻ uy nghiêm đến những tòa tháp độc đáo. Mỗi góc của lâu đài đều thể hiện sự tinh tế trong thiết kế. Công viên Forza nằm ngay bên cạnh lâu đài, mang đến không gian xanh mát và thoải mái để người dân du khách có thể thư giãn sau khi khám phá lịch sử nghệ thuật bên trong lâu đài. Khu vườn thoáng đãng và nơi tốt nhất để đi dạo chơi và chiêm ngưỡng cảnh quan. Không chỉ là một công trình kiến trúc đẹp mắt, còn là một kho tàng nghệ thuật và văn hóa đa dạng. Ngày nay nó đã trở thành một bảo tàng. Bên trong bạn sẽ tìm thấy nhiều bảo tàng quý giá như bảo tàng nghệ thuật cổ điển, bảo tàng điêu khắc, bảo tàng trang sức, và những tác phẩm nghệ thuật tại đây kể lại câu chuyện về lịch sử và văn hóa của Milan qua các thời kỳ. Trung tâm mua sắm Galleria là thiên đường dành cho các chị, thì sân bóng đá San Siro là thiên đường dành cho các ông. Sân vận động này được xây cho cả hai câu lạc bộ bóng đá Inter Milan và AC Milan. Là một sân bóng đá mà tất cả dân xem bóng đá đã từng nghe qua. Đây là điểm đến thú vị đặc biệt dành cho các fan hâm mộ túc cầu. Các tour ghé thăm sân vận động thường thu hút du khách mỗi ngày. Du khách sẽ có cơ hội vào bên trong sân vận động, ghé thăm bảo tàng, mua quà lưu niệm hay sưu tập áo của các cầu thủ yêu thích của mình. Nếu quý vị nào yêu thích những cảnh thiên nhiên tuyệt đẹp, núi non hùng vĩ, quý vị có thể ghé thăm dãy núi Dolomite. Dãy núi Dolomite là một dãy núi nằm ở miền Bắc nước Ý, giáp với Áo và Thụy Sĩ. Đây là một trong địa điểm đến du lịch nổi tiếng nhất ở Ý, với những đỉnh núi cao chót vót, với những thung lũng xanh tươi và những thị trấn duyên dáng. Dãy núi Dolomite được hình thành cách đây hơn khoảng 60 triệu năm, là một phần của dãy núi Alps bị tách ra và trồi lên. Dãy núi có nhiều đỉnh núi cao hơn 3.000 mét, trong đó đỉnh Marolada là đỉnh cao nhất với độ cao 3.343 mét. Dãy núi Dolomite là một điểm đến tuyệt vời cho các hoạt động leo núi, đi bộ đường dài, trượt tuyết, trượt ván trên tuyết. Có rất nhiều con đường mòn đi bộ đường dài trong dãy núi, từ những con đường mòn dễ dàng cho đến những con đường mòn khó khăn hơn. Dãy núi cũng là một điểm đến phổ biến cho các môn thể thao mùa đông, với nhiều khu nghỉ mát trượt tuyết và trượt ván trên tuyết. Và mùa thu, quý vị có thể trải nghiệm những cung đường tuyệt đẹp, lái xe trên giữa một rừng thông lá vàng xuyên suốt các dãy núi, nhuộm vàng cả một sườn đồi đẹp như trong một câu chuyện cổ tích. Ngoài ra còn có rất nhiều những ao hồ với làn nước trong xanh màu ngọc bích, khiến du khách mê mẩn đến quên cả lối về. Với cảnh quan hùng vĩ, văn hóa độc đáo và những hoạt động thiên nhiên hấp dẫn, vùng Dolomite là điểm đến tuyệt vời cho những người yêu thích khám phá và trải nghiệm. Đến với Dolomite,
bạn sẽ có cơ hội thư giãn, hòa mình vào thiên nhiên và khám phá những trải nghiệm độc đáo của vùng núi này mang lại. Và cuộc hành trình khám phá những điểm đẹp nhất nước Ý đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi. Mong quý vị các bạn hãy tiếp tục ủng hộ, hãy like và share kênh của mình. Xin cảm ơn và chào tạm biệt. Chúc quý vị và các bạn một ngày tốt lành.